Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi cho các bạn xem cuộc phiêu lưu của máy bay. Máy bay phát sáng. Rồi nó phi đến cửa sổ làm gì đây? Vâng, đây là giống cái tàu vàng của cái gì mình quên tên rồi. Của thuyền trưởng Hook chuyển lại thành máy bay bay lên trời. Vâng, là cảnh một tòa nhà. Vâng, bay lên. Lên nào. Lên nữa, lên nữa. Tớ đã buông vào bóng tối. Giờ anh lại đi tiếp. Anh đến cái chăn. Cái chăn. Giờ anh lại đến cái chăn. Các bạn đợi tôi tí ạ. Đây, cái chăn. Cái chăn là gì? Cái chăn đơn giản thôi. Chả ai biết cái chăn là gì cả. Thực ra mọi người hay hiểu cái chăn là cái chăn. Cái chăn không phải là cái chăn, mà nó là cái chăn. Bay đâm xuống vực chăn. Vâng, tôi xin kết thúc video tại đây bởi vì máy bay chết rồi.